Xin chào Su. Con có cái gì đấy? Ồ, hôm nay con có nhiều đồ chơi thế nhỉ? Con định mang những cái bạn này đi đâu? Để cho các bạn chiến nhau à? Nhưng mà xưa anh Hùng có đánh nhau đâu nhỉ? Xưa anh Hùng đi bảo vệ trái đất mà. Nhưng mà con nhìn thấy anh Hùng không tình cảm nữa là Diêu anh Hùng đánh nhau luôn mà. Xưa anh Hùng này không còn tình cảm nữa à? Cô thấy xưa anh Hùng này không biết là đánh nhau với người xấu hay là tự đánh nhau, mà là con thì gãy tay, con thì bay mất cả cái đầu. Hả? Sao con có thể bay như thế được? Con đánh nhau phát rồi xong rồi người ta. Nhưng mà con là đội trưởng Mỹ, con cũng đánh được hết. Nhưng mà bởi vì đội quân của con vẫn còn nhiều lắm mà. Vẫn còn nhiều lắm à? Có những đội quân nào? Đội Đâu? Chỉ cho bố xem nào. Đây là đội con, đây có nằm trong biệt đội xưa anh Hùng không? Không. Thế đây là cái gì? Đây là con khủng long, chỉ chiến đấu với mấy con khủng long bạn chú hai con thôi. Đây là nằm trong cuộc chiến giữa các con loài khủng long à? Sao nó lại gia nhập vào cùng với đội siêu anh hùng này? Nó đứng nhầm chỗ à? Nhưng mà bởi vì nó ứng ở đấy để chơi mấy còn mấy. Sao con khủng long này có cái sừng này? Thế con này có đánh được con nào không? Nhưng mà con này có cả cái sừng bé nữa này nha. Có cái sừng bé này nữa à? Dạ. Nó có sắc nhọn không? Có. Nó có đánh được con nào? Nhưng mà cái này có cả màu sắc nữa này. Nó màu gì đây? Nhưng mà cái này là màu xanh màu trắng ạ. Con này màu xanh màu trắng à? Còn cái chân sừng nó thì màu đen này. chân màu đen. Sao chân nó lại màu đen? Thì bởi vì người ta vẽ như thế thì xong nó con khủng long là cũng phải dẫm vào bùn thì nó mới như thế. Tại nó dẫm vào bùn nên chân nó màu đen hả? Dạ. Rồi con này để tí xem nó chiến đấu thế nào nhá. Đây là con này là ở trong biệt đội siêu anh hùng của khủng long. Thế còn đây này. Đây là thằng Húc của thằng này. Đây là bọn Húc à? Bọn Húc này cơ bộ giống con này. Màu xanh giống khủng long này. Nên được đứng vào đây. Nhưng mà con này có cả màu quần màu đen, tóc màu đen. Thế người Húc to béo vạm vỡ này tại sao lại mất đi một cánh tay? Có phải các siêu anh hùng đánh lẫn nhau? Đấy là siêu anh hùng đánh một phát rồi xong rồi đội trưởng Mỹ ném viên vào mặt nó rồi xong rồi nó bị cái tay đấy. Thế tức là tại siêu anh hùng đánh nhau xong là đội trưởng Mỹ Húc này bị đội trưởng Mỹ ném cái khiên vào mặt à? Thế là bay mất một cánh tay. Sao lại đội trưởng Mỹ lại đánh cả người Húc nhỉ? Chắc là chưa quen nhau à? Đấy là con này đánh tất cả siêu anh hùng khác, còn đánh cả đội quân của siêu anh hùng. Thế có phải Húc chưa biết các bạn của mình không? Nếu mà Húc to béo rồi đấy thì gọi gì bạn? Đây là bố thấy Húc bị đội trưởng Mỹ đánh mất nhiều cánh tay này. Nhưng mà đội trưởng Mỹ này bé mà còn con này thì lớn mà. Thế Húc về nhà nghỉ ngơi đi nhá, xong nắp cánh tay khác vào. Chứ có một cánh tay này không bảo vệ được nhân trái đất đâu. Đây, đến bạn nào đây? Ôi, con này tăng cưỡi này. Húc này chạy sang này cưỡi cả khủng long. Ôi, con này là người sắt ạ. Đây là người sắt à? Dạ, con này nhấp nháy rồi này. Người sắt này có cái trái tim màu đỏ đang nhấp nháy à? Dạ, con này cũng thế này. Có phải không? Này. Đội trưởng Mỹ. Đâu có xem nào? Đội trưởng Mỹ cũng có trái tim màu đỏ nhấp nháy à? Dạ. Hai bạn này có nhiệm vụ làm gì? Nhiệm vụ này là để đánh nhau cùng với thằng Phúc, nhưng mà nó đánh nhau cùng với thằng Phúc mà nó đánh nhau cùng với đội trưởng Mỹ cơ. Tức là để khi nào mà Húc nổi cáu lên không kiểm soát được, hai bạn này sẽ khống chế đúng không? Sẽ bắt lại đúng không? Nhưng mà hai bạn này không tỉnh đấy được đâu, mà lúc nãy con nhìn thấy đội trưởng Mỹ ném xe máy vào Húc rồi. Đội trưởng Mỹ ném cái khiên với cái xe máy vào Húc, chắc là tại Húc nổi cáu lên, Húc không kiểm soát được đúng không? Thế nên là đội trưởng Mỹ và người sắt sẽ ra tay để khống chế đúng không? Đánh nhau như thế à? Thế người sắt này tại sao có màu đỏ ấy nhỉ? Quay bố xem nào. Nhưng mà con nhìn thấy nó phải màu đỏ rồi, bởi vì người nó màu đỏ mà. Tại người sắt này toàn thân bằng sắt đúng không? Nên sẽ có màu đỏ đúng không? Lại có cả trái tim nhấp nháy màu đỏ nữa.
Rồi đội trưởng Mỹ bắt đầu thử nghiệm à? Mang bút xem nào. Đội trưởng Mỹ có những cái gì đây? Có những pin đỏ. Muốn nhìn này. Có trái tim màu đỏ này. Ồ, xịn quá nhỉ. Với lại cái gì nữa? Hả? Với cái khiên màu đỏ nữa à? Dạ. Khiên này có bay được không? Khiên này chả bay được. Nhưng mà khiên này không bay được đâu, mà chỉ có đội trưởng Mỹ ném phát rồi nó bay lên như vũ trụ, xong rồi nó chỉ có bay ở dưới, xong rồi nó còn rồi xong rồi đội trưởng Mỹ còn ấy ngưng của mình còn ấy ở đây này. Cái khiên xong bắt đầu cái phản chiếu ánh điện ở bên ngoài tia chớp à? Dạ. Rồi. Thế bố còn thấy cả ai đây? Ai mà có cái màu đỏ này? Con này ạ? Con này có cả khoác áo bào màu đỏ nữa. Cánh này có bay được không? Cánh này không bay được, mà con này cánh này chỉ có là siêu hồng thôi, nhưng mà con nhìn này có một fireman cơ. Đây gọi là Aquaman à? Không. Đúng rồi, con này là Aquaman, con này có thể bơi được dưới nước nè. Nhưng mà con này có vẻ người biển đâu mà đi Con này là ở dưới, đi được ở dưới nước nè. Ồ, cũng trái tim nhấp nháy màu đỏ luôn, xịn quá nhỉ. Toàn siêu anh hùng xịn thôi. Aquaman, tí nữa sẽ xem nó chiến đấu ra thế nào nhá. Thế còn con này con nào đây? Sao không có đầu vậy đánh được nhau? Mà con này là quái vật thì chả đánh được nhau. Ồ, con này không có mặt à? Sao? Con này đầu nó đã đi tìm chỗ nào rồi? Cái này đầu nó người ta ném xong nó rồi con này lấy cái đầu mình ném đi rồi. Tự ném cái đầu của mình đi à? Dạ. Ôi giời. Thế giờ nó phải đi tìm đầu nó hả? Không. Không, thế nó đang làm gì? Thế mà nó đi chiến đâu để cho nó bởi vì đây là đội quân của nó mà. Đội quân của nó sao? Con này màu đen, con này tên là gì? Con này đây gọi là gì? Con biết con này là đồ to nên to khủng bố và tí lại ạ. Đấy tí lại, nhưng con này ở trong bộ siêu anh hùng nó tên là gì? Nó tên là người nhí ạ. Có phải Iron Man không? Không, Iron Man là cái này. Ai bảo? Đây là Aquaman này. Đây là người sắt này. Đây là đội trưởng Mỹ. Đây đội trưởng Mỹ này. Đây là người sét mà ông yêu. Đây là Hulk này. Đúng không? Thế còn đây là người sét à? Đây là người sét. Thế còn đây khám phá thêm một bạn này nữa, là bạn này là gì, sao người trông khổng lồ vậy? Là người máy bay biết bay đấy. Đây là robot biến hình đúng không? Dạ. Bạn này chính là robot biến hình khi... Nhưng mà bạn này có thể bay được đấy, bạn này là máy bay biến hình đấy. Khi mà gặp sự cố là bạn này có thể bay, biến thành máy bay để chở các siêu anh hùng đi đúng không? Không phải mà. Không phải, thế là như nào? Đấy là Xịn thế nhỉ? Đấy là siêu anh hùng đánh cùng với robot này thôi. Nhưng mà bạn bởi vì người ta để tất cả người, một con này nó sẽ gãy tay rồi, những con này không bay được nữa, rồi con này phải đánh nhau với đội trưởng Mỹ mất rồi. Đây các con này sẽ gặp trong những trận đánh nhau đây. Ôi, đây à, hai bạn này sẽ đánh nhau, hai bạn này sẽ đánh nhau, hai bạn này sẽ đánh nhau. Và hai con khủng long này cũng chiến nhau luôn. Thì con này không phải bạn đâu. Không phải bạn bè của nhau. Mà con này là quái vật, hai con này là đội quân của nó, nhưng là nó phải đánh nhau rồi. Ôi, con kia bị cắn vào cổ rồi. Thế con nào sẽ thắng trong hai con này? Con cho bố biết con nào sẽ thắng. Hai con này cơ mà. Hai con khủng long này con nào sẽ chiến thắng? Có một con cắn cổ luôn gì? Con nào đang thắng đâu? Rơi con chiến thắng đi bố xem nào. Dạ con này. Con ở màu xanh ở lưng sẽ chiến thắng à? Nhưng mà con này cũng màu xanh ở lưng này á. Nhưng con này khỏe hơn này, màu xanh đậm hơn, chứng tỏ nó khỏe hơn đúng không? Chứng tỏ là nó cũng màu xanh hơn cả con này. Thế là con hôm nay con có bộ sưu tập là những con khủng long và những biệt đội, những siêu anh hùng. Mấy siêu anh hùng này đang tập luyện với nhau để đánh nhau đúng không? Dạ, tập luyện nhưng mà nó đánh nhau luôn rồi. Tập luyện để đánh nhau chứ siêu anh hùng có đánh lẫn nhau đâu. Nhưng mà hôm qua con nhìn thấy siêu anh hùng còn tấm phát cái này còn có cái tấm như lại, xong rồi
đội trưởng Mỹ còn nấm như thế này, xong rồi là bay luôn cả cái đấy. Bay luôn cái này. Thế nhưng mà trong tất cả các siêu anh hùng nào cũng có đầu, mỗi cái thằng siêu anh hùng người sét này là người gì đây là không có đầu, mình phải đi tìm đầu cho nó nhá. Nhưng mà con này là người nhí mà. Con phải đi, nhiệm vụ của con là sẽ đi tìm lại cái đầu của cái siêu anh hùng này, biết chưa? Và tập tiếp theo mình sẽ đi hành trình đi tìm lại cái đầu cho người sét để cho các siêu anh hùng tập hợp lại với nhau và đi bảo vệ trái đất, chứ không được đánh nhau lẫn như này nhá. Siêu anh hùng gì đánh nhau bay cả đầu. Rồi. Thế lần sau mình sẽ đi, giờ mình sẽ đi tìm đầu cho người sét này nhá. Con bye đi. Lần sau mình sẽ tìm lại đầu cho các bạn đấy nha. Bye bye. Không được cắn như thế, biết chưa? Ok, nắp lại đầu cho các bạn siêu anh hùng đi, không thì nó không bảo vệ trái đất, lại đi đánh nhau lẫn nhau lại mất đầu bây giờ. Bye bye.